Thưa quý vị và các bạn, bắt đầu từ năm nay, ngày 16 tháng 6 hàng năm được chọn là ngày không tiền mặt tại Việt Nam. Sự kiện này do Ngân hàng Nhà nước, Hiệp hội Thương mại Điện tử và Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam NAPAS khởi xướng nhằm khuyến khích người tiêu dùng sử dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt. Theo số liệu mới nhất được Ngân hàng Nhà nước công bố, tính đến tháng 3 năm nay, giá trị giao dịch thanh toán nội địa qua thẻ ngân hàng là hơn 171.000 tỷ đồng, tăng gần 19% so với cùng kỳ năm ngoái. Đáng chú ý, thanh toán qua kênh điện thoại di động đạt hơn 76 triệu giao dịch với giá trị hơn 900.000 tỷ đồng, tăng hơn 200% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, thanh toán bằng QR code gắn với đẩy mạnh thanh toán qua điện thoại di động. Khoảng 16 ngân hàng đã triển khai hơn 30.000 điểm chấp nhận thanh toán QR code. Hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt của Việt Nam đã vượt qua Singapore và Malaysia trong cuộc đua không tiền mặt do tạp chí Nikkei Asia công bố hồi tháng 4 vừa qua. Vâng, như vậy là thanh toán điện tử, một hình thức thanh toán không dùng tiền mặt đang tăng gần 200% trong thời gian vừa qua. Và ở thời điểm hiện tại thì ví dụ như là ví điện tử hay là các cái trung gian thanh toán cũng đang dần trở nên quen thuộc với người tiêu dùng Việt Nam. Thanh toán không dùng tiền mặt được dự báo là sẽ bùng nổ dựa trên nhu cầu ngày càng cao của xã hội và sự hỗ trợ của công nghệ. Vậy thanh toán điện tử đang được người dân thích nghi và sử dụng như thế nào? Sau đây chúng ta cùng xem ghi nhận của phóng viên thời sự. Chị Hằng ạ, chị ơi, em qua cơ quan chị thu tiền điện thoại thì chị ra cổng chị nộp giúp em nhé. Vâng ạ. Chị Loan đã là nhân viên thu cước điện thoại 13 năm nay. Cách đây 4 năm với 700 khách hàng, chỉ riêng việc đi thu tiền cước cũng khiến chị mệt mỏi. Nhưng nay chị đã nhàn hơn rất nhiều khi số khách hàng chi trả bằng tiền mặt chỉ còn dưới 1/3. Người ta thanh toán điện tử thì chủ động. Nói chung là lúc nào người ta bấm điện thoại hoặc là bấm internet là nó ok luôn. Nhưng mà mình đi thu thì lại phải có ngày, có giờ, thậm chí đến đòi người ta, có những lúc người ta đang bận, người ta không thể nộp được cho mình. 70% thanh toán chi tiêu của anh Hiếu là thanh toán điện tử. Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh như thế này thì anh Hiếu có thể cài lên 4 đến 5 ứng dụng thanh toán điện tử ngân hàng, ví điện tử của các công ty thanh toán trung gian. Để mình giải trí, mua sắm hay là các cái dịch vụ tiện ích, ví dụ như là mua vé tàu này, mua vé xe này, thì những cái đó mình đều được ưu đãi cả. Phương thức thanh toán online mà không sử dụng tiền mặt, mình nghĩ là nó trước hết là nó phù hợp với cả giới trẻ, vì nó khá là năng động, nó khá là tiện lợi. Không chỉ có các ngân hàng, thị trường thanh toán điện tử Việt Nam còn có sự góp mặt của các loại ví như là Vimo, Moca, Monpay hay là Napas. Và giờ đây thị trường này càng sôi động hơn nữa khi chính các ứng dụng gọi xe, các nhà mạng cũng bắt đầu mong muốn trở thành trung gian thanh toán và tự mình có thể cung cấp các dịch vụ, các ứng dụng thanh toán cho khách hàng. Gia nhập thị trường gọi xe công nghệ Việt Nam ở thời điểm đã có khá nhiều các ứng dụng khác và chiếm phần lớn thị trường. Ứng dụng gọi xe này xác định phải góp mặt ở tất cả các dịch vụ. Mới đây nhất thì ứng dụng này cũng đã cho ra mắt trung gian thanh toán Bi Financial. Những thẻ trả trước cho các dịch vụ của Bi cũng có là Visa và Master. Chúng tôi cũng kết hợp với ngân hàng VPBank cũng để phát hành các cái thẻ gọi là tín dụng đồng thương hiệu của Bi. Còn Fastgo lại lựa chọn liên kết với ví điện tử Vimo để giải quyết vấn đề thanh toán cho khách hàng. Nhờ đó mà lượng khách hàng của Vimo đã nhanh chóng tăng lên con số 1 triệu khách. Cái thanh toán là một cái thành phần quan trọng. Các cái công ty ở ngoài ra cũng muốn là có một cái vai trò trong việc là thúc đẩy cũng như việc tối ưu hóa cái lợi ích quyền lợi thanh toán. So với giao dịch tại quầy thì tỷ lệ thanh toán qua kênh mobile banking hay internet banking đã chiếm hơn 1/4 tổng giao dịch qua ngân hàng. Các ví điện tử, các trung gian thanh toán, dịch vụ tiện ích đang ngày càng thu hút nhiều hơn khách hàng nói không với việc sử dụng tiền mặt. Ngoài những tiện ích trong đời sống thì trong những năm gần đây, Chính phủ đã quan tâm chỉ đạo thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt, đẩy mạnh thanh toán điện tử nhằm hỗ trợ chủ trương triển khai chính phủ điện tử, cung ứng dịch vụ công cấp độ 3, 4. Tại hội thảo mới đây về xã hội không tiền mặt, chính sách và thực tiễn tại Việt Nam, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nhấn mạnh, thanh toán không dùng tiền mặt sẽ góp phần phòng chống tham nhũng, rửa tiền và các tội phạm kinh tế. Điều đó cho thấy Việt Nam đã nắm bắt kịp thời để sớm đưa ra những giải pháp cần thiết trong xu hướng xã hội không tiền mặt toàn cầu. Nếu như một khoản tiền được chuyển qua ngân hàng từ người A sang người B, thì có nghĩa là cả người chuyển, người nhận và số tiền đều có thể xác định được. Tên tuổi, địa chỉ, nguồn tiền, thậm chí là cả lịch sử giao dịch của từng người, trong trường hợp cần thiết, có thể tra soát bất cứ lúc nào. Còn với hình thức dùng tiền mặt, thì
thì rất khó có thể định danh người chuyển tiền và nhận tiền. Nguồn gốc và đường đi của dòng tiền cũng rất khó xác định. Doanh nghiệp bây giờ là vẫn cứ hợp pháp, chỉ có điều là không được khấu trừ thuế nếu như mà thanh toán trên 20 triệu không qua tài khoản ngân hàng. Thế còn đặc biệt cá nhân thì pháp luật chúng ta quá sơ hở, cho đến giờ phút này vẫn không có bất cứ một cái giới hạn gì về thanh toán tiền mặt. Chúng ta cũng cần phải đưa ra một cái gọi là cưỡng chế. Ví dụ như là với những cái khoản giao dịch nó vượt cái mức là bao nhiêu triệu đồng thì dứt khoát là phải chuyển khoản, dứt khoát là phải thanh toán điện tử. Thì tôi cho rằng là cái đó nó rất quan trọng. Cái cuối cùng là chính phủ, các bộ ngành, các cơ quan công lập, các cơ quan sự nghiệp, ví dụ bệnh viện, trường học cũng cần phải tiếp tục cái yêu cầu của Thủ tướng là thanh toán không tiền mặt trong năm nay. Các hình thức thanh toán không dùng tiền mặt đang được đẩy mạnh với những kết quả khả quan bước đầu. Song rõ ràng vẫn còn nhiều việc phải làm, bởi hiện nay tỷ lệ thanh toán không dùng tiền mặt mới chỉ là 14%. Để thanh toán không dùng tiền mặt thực sự đi vào cuộc sống thì cần sự tham gia đồng bộ và thay đổi của nhiều ngành, nhiều cấp, từ bản thân mỗi cá nhân cho đến các ngành như công an, thông tin truyền thông, thuế, kho bạc hay tài nguyên.